Bonjour. Добрый день. Xin chào các bạn một lần nữa. Alors j'espère que vous allez bien. Je suis ravi de vous revoir et de vous présenter ces webinaires. Надеюсь, вы себя прекрасно нас чувствуете. Очень рад вас видеть и представлять сегодня вам этот вебинар. Tôi hy vọng là các bạn hôm nay đã chuẩn bị và có tinh thần vui vẻ để nghe về chương trình webinar của chúng tôi. Nếu mà các bạn Настал vérifier si les autres nous entendent. D'accord. Mọi người có nghe thấy tôi không ạ? Mọi người có nghe thấy phần phiên dịch không ạ? Oui, ça va. On y va. D'accord. Alors, ce webinaire va être consacré aux produits LV et aux produits OS de la gamme DirectX. Наш сегодняшний вебинар посвящен продуктам LV и OS из гаммы DirectHit. Webinar hôm nay của chúng tôi sẽ nói về sản phẩm LV và sản phẩm OS từ dòng sản phẩm DirectHit. Donc, commençons par LV, qui est le complément alimentaire de la gamme DirectX qui offre la meilleure protection contre le stress oxydatif. Давайте начнем с LV. Это продукт гаммы DirectHit, который представляет самую лучшую защиту от оксидативного стресса. Chúng ta sẽ bắt đầu buổi webinar với sản phẩm LV. Sản phẩm LV là sản phẩm là thực phẩm bổ sung để bảo vệ là phần bảo vệ tốt nhất cho tế bào khỏi stress oxy hóa. Alors, pour fonctionner, le corps humain a besoin d'oxygène. Итак, для того, чтобы работать, человеческому телу необходим кислород. Để có thể hoạt động bình thường thì có thể con người cần có oxy. Il joue un rôle clé dans la production d'énergie, mais paradoxalement, il produit aussi des déchets nocifs. Кислород играет ключевую роль в производстве энергии, но, как это ни казалось бы парадоксально, также производит вредные побочные продукты. Oxy đóng một vai trò quan trọng trong việc sản xuất năng lượng, nhưng nghịch lý thay là nó cũng tạo ra các chất thải có hại cho cơ thể. Lorsque nous respirons, l'oxygène capte des électrons de certaines molécules et crée des radicaux libres. В процессе дыхания кислород как бы ворует электроны некоторых молекул и создает свободные радикалы. Khi chúng ta thở thì oxy nó sẽ quét hoặc là nó sẽ ăn cắp các electron từ các phần tử nhất định và tạo ra các gốc tự do. Les radicaux libres sont des molécules avec un ou plusieurs électrons non appariés. Свободные radicалы – это молекулы, у которых есть один или несколько неспаренных электронов. Các gốc tự do là các phân tử có một hoặc nhiều electron chưa được ghép cặp. Ces molécules sont instables et peuvent détruire d'autres molécules du corps. Это молекулы очень нестабильные и могут разрушить другие клетки нашего tела. Nhưng phân tử đó không được ổn định và có thể làm mất ổn định và phá hủy các tế bào khác trong cơ thể của chúng ta. Pour contrer les radicaux libres, notre corps produit des antioxydants. И чтобы противостоять свободным радикалам, наше тело производит антиоксиданты. Và để chống lại các gốc tự do đó, cơ thể chúng ta cần sản xuất chất chống oxy hóa. Les antioxydants sont des substances qui neutralisent les radicaux libres en donnant un électron. Антиоксиданты – это такие субстанции, которые могут нейтрализовать свободные радикалы, отдавая ему свой электрон. Chất chống oxy hóa là những chất trung hòa các gốc tự do bằng cách tặng một điện tử cho những gốc tự do đó.
L'effet neutralisant des antioxydants aide à protéger l'organisme contre le stress oxydatif. Нейтрализующий эффект антиоксидантов помогает защитить организм от окислительного стресса. Tác dụng của việc trung hòa các chất chống oxy hóa giúp chúng ta bảo vệ cơ thể khỏi stress oxy hóa. Une fois neutralisés, les radicaux libres deviennent inoffensifs. После нейтрализации свободные радикалы становятся абсолютно безвредными молекулами. Và kết quả là một khi đã được trung hòa thì các gốc tự do trở nên vô hại và không có hại cho cơ thể của chúng ta. On appelle stress oxydatif le déséquilibre entre les radicaux libres et les antioxydants. Окислительный стресс – это дисбаланс между свободными радикалами и антиоксидантами. Stress oxy hóa là sự mất cân bằng giữa các gốc tự do và chất chống oxy hóa. Le stress oxydatif provoque la dénaturation de nombreux éléments de notre corps, tels que les protéines, les lipides et les glucides. Окислительный стресс вызывает денатурацию многих элементов нашего организма – белков, жиров, углеводов. Stress oxy hóa gây ra sự biến tính của nhiều yếu tố trong cơ thể của chúng ta như là protein, lipid và tinh bột. En général, le corps est capable de maintenir un équilibre entre les antioxydants et les radicaux libres. В общем и целом, наш организм способен поддерживать баланс между антиоксидантами и свободными радикалами. Và do đó làm hỏng các tế bào của chúng ta. Nhìn chung, cơ thể của chúng ta có thể duy trì sự cân bằng giữa các chất chống oxy hóa và các gốc tự do. Mais lorsque cela ne suffit pas, une supplémentation en antioxydants devient nécessaire. Но иногда бывают ситуации, в которых организм не справляется сам, и ему нужна помощь. Nhưng có tình huống là cơ thể của chúng ta không thể chống lại và không đủ và nó không đủ các chất đấy thì cần phải bổ sung chất chống oxy hóa. LV est un complexe de puissants antioxydants qui protège les cellules contre ce stress oxydatif. ЛВ – это пищевая добавка, сочетающая в себе мощные антиоксиданты, которые защищают клетки от окислительного стресса. Sản phẩm LV là thực phẩm bổ sung kết hợp các chất chống oxy hóa mạnh mẽ nhất để bảo vệ các tế bào khỏi stress oxy hóa. LV contient des superfruits tels que l'açaï ou la baie de goji. ЛВ содержит так называемые суперфрукты. Это ягоды асаи и ягоды годжи. Sản phẩm LV có chứa những loại quả siêu quả. LV contient également des antioxydants issus de plantes, tels que le thé vert, les pépins de raisin, la quercétine, le lycopène et le SOD. Также ЛВ содержит антиоксиданты растительного происхождения. Это зеленый чай, виноградная косточка, кверцетин, ликопин и супероксид дисмутаз. Ngoài các quả siêu thực quả là trái acai thì còn bao gồm các chất thực vật là trà xanh, quercetin, canzemin và superoxide diffuse. Et LV possède également des antioxydants issus de la fermentation, le transresveratrol, le Q10, le glutathion. ЛВ также содержит в себе антиоксиданты, которые происходят из процесса брожения, такие как трансресвератрол, коэнзим Q10 и глутатион. Sản phẩm LV còn bao gồm các chất mà được lên men như transresveratrol, coenzyme Q10 và L-glutathione loại dạng giảm. Enfin, LV contient également des oligoéléments essentiels que sont le zinc et le sélénium. Также ЛВ содержит незаменимые олигоэлементы, такие как цинк и селен. Và LV còn bao gồm những thành phần không thể thiếu, đó là kẽm và selen. À qui est destiné le produit LV?
Давайте поговорим о том, кому нужно применять продукт ЛВ. Chúng ta sẽ hãy nói về những ai cần đối tượng mà cần sử dụng sản phẩm LV, những người mà có thể sử dụng LV và có thể giúp họ. Tout le monde est concerné par le stress oxydatif, mais plusieurs facteurs contribuent à une surproduction des radicaux libres. На самом деле, каждый из нас подвержен оксидативному стрессу, и есть очень много факторов, которые влияют на суперпроизводство свободных радикалов. Nói chung thì tất cả chúng ta mọi người đều lo lắng về stress oxy hóa, nhưng một số yếu tố quan trọng góp phần vào sự sản xuất quá mức của các gốc tự do. Un des facteurs peut être les carences alimentaires. Один из факторов – это проблемы, связанные с питанием, недостатки правильного питания. Một trong những yếu tố là chế độ ăn uống của mình khi mà chúng ta ăn uống không đúng và không đủ chất. Un autre facteur peut être lié au mode de vie, à savoir le tabagisme ou la consommation d'alcool. Другой фактор связан, скорее, со стилем жизни, да, это курение, употребление алкоголя. Yếu tố thứ hai là do lối sống của chúng ta, ví dụ như là hút thuốc lá hay là uống rượu và bia. Mais également des facteurs environnementaux tels que la pollution ou une surexposition au soleil. И также большую негативную роль играют факторы окружающей среды, такие как загрязнение воздуха, загрязнение воды, воздействие солнца. Và một yếu tố có hại nữa là yếu tố môi trường, ví dụ là môi trường ô nhiễm hoặc là khi mà chúng ta có được quá nhiều ánh nắng. Voyons maintenant les modifications qui ont été apportées au produit LV. Давайте посмотрим, какие же улучшения мы внесли в формулу продукта ЛВ. Chúng ta sẽ xem những thành phần mà chúng ta đã được trong sản phẩm mới mà đã được củng cố và đã được thay đổi thành phần so với sản phẩm cũ. Nous avons complètement repensé le produit SV pour en faire un puissant antioxydant. Мы действительно внесли большие изменения в продукт ЛВ, чтобы сделать из него действительно мощный антиоксидант. Chúng tôi thực sự đã có những thay đổi đáng kể trong trong sản phẩm LV để làm cho nó là một chất chống oxy hóa có tác dụng mạnh. Nous avons ajouté des antioxydants primaires, c'est-à-dire ceux au plus fort effet protecteur. Мы добавили такие главные антиоксиданты, то есть антиоксиданты, обладающие самым высоким защитным действием. Chúng tôi đã thêm những chất chống oxy hóa mà họ có tác dụng bảo vệ và bảo vệ cao nhất. Le SOD, le glutathion et la quercétine s'ajoutent à la coenzyme Q10 qui était déjà présente. Супероксид дисмутаза, глутатион и кверцетин добавлены к энзиму Q10, который уже был в прежней формуле. Trong công thức cũ thì đã từng có enzyme Q10, nhưng mà chúng ta đã thêm SOD là superoxide diffuse. Глутатион и кверцетин. Glutathione và quercétine. Nous avons ensuite ajouté des actifs titrés en polyphénol, à savoir le thé vert et le pépin de raisin. Также мы добавили активные вещества, титрованные по полифенолам. Это зеленый чай и экстракт виноградной косточки. Chúng ta đã thêm những thành phần giàu chất polyphenol, đấy là chiết xuất hạt nho. Экстракт виноградной косточки. Зеленый чай. Và trà xanh. Nous avons conservé l'açaï et ajouté le second superfruit qui est la baie de goji. Мы сохранили уже бывший в формуле ягоды acai, но добавили второй суперфрукт, это ягоды goji. Chúng tôi vẫn giữ nguyên thành phần chiết xuất của acai nhưng mà thêm chiết xuất của goji.
Et concernant les minéraux, nous avons conservé le sélénium et ajouté du zinc. И что касается минералов, мы сохранили селен и добавили цинк. Và nếu mà chúng ta nói về chất khoáng thì chúng đã giữ selen nhưng mà thêm kẽm. Parlons maintenant des antioxydants provenant des superfruits. Давайте поговорим об антиоксидантах, которые берутся в суперфруктах. Chúng tôi bây giờ sẽ nói cụ thể về các chất chống oxy hóa mà được lấy từ siêu quả. Alors, concernant l'açaï, Что касается ягод асаи. Nếu mà nói về chúng ta sẽ bắt đầu với trái cây acai. ce sont des baies qui poussent sur des plantes sauvages au Brésil et qui sont récoltées manuellement entre le mois de mai et de juin. Эти ягоды произрастают на диких плантациях в Бразилии, и их собирают вручную в период с мая по июнь. Những quả này được mọc trên các cây dại ở Brazil và thường là được thu hoạch thủ công từ tháng 5 đến tháng 6. Les étapes du procédé de fabrication sont effectuées en France. Все этапы производства осуществляются во Франции. Nhưng các quy trình sản xuất và được thực hiện tại Pháp. Concernant les baies de goji riches en polysaccharides, Что касается ягод годжи, они очень богаты полисахаридами. Nếu mà chúng ta nói về quả goji thì trong quả goji có rất nhiều chất polysaccharide. alors, la baie de goji est largement utilisée dans l'alimentation et la phytothérapie. Экстракт ягод годжи широко используется в пищевой промышленности, а также в фитотерапии. Chiết xuất của quả goji được sử dụng rộng rãi trong thực phẩm và trong dược thảo và Elle est connue dans la pharmacopée chinoise comme étant le fruit du bonheur. В китайской фармакопее эти ягоды называют плод счастья. Và nếu mà trong dược điển của Trung Quốc thì quả này được gọi là quả hạnh phúc. Ces deux superfruits sont connus pour leur effet antioxydant. И эти два суперфрукта известны своим мощным эффектом антиоксидантов. Và hai siêu trái cây này nổi tiếng về sự giàu chất oxy hóa. Parlons maintenant des antioxydants provenant des plantes. Давайте сейчас перейдем к антиоксидантам, которые извлекаются из растений. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần chiết xuất chất oxy hóa được lấy từ thực vật. Alors, l'extrait de feuilles de thé vert et l'extrait de pépins de raisin sont riches en polyphénols. Как мы уже сказали, экстракт листьев зеленого чая и экстракт виноградных косточек очень богат полифенолами. Như chúng tôi đã nói, chiết xuất từ trà xanh và chiết xuất từ hạt nho rất giàu polyphenol. Les polyphénols protègent les lipides sanguins du stress oxydatif. Полифенолы защищают липиды крови от окислительного стресса. Và chất polyphenol, tác dụng của polyphenol là để bảo vệ lipid máu khỏi stress oxy hóa. Les polyphénols préservent également l'élasticité des vaisseaux sanguins, contribuant à une bonne circulation sanguine. Полифенолы также сохраняют эластичность кровеносных сосудов, способствуя нормальному кровообращению. Còn nữa, polyphenol cũng bảo tồn tính đàn hồi của mạch máu, có phần lưu thông máu tốt. Concernant maintenant la quercétine, elle est d'origine végétale. Что касается кверцетина, он тоже растительного происхождения. Còn quercetin cũng là từ nguồn gốc thực vật. Notre quercétine provient du Sophora japonica, qui détient la plus grande concentration naturelle en quercétine. Наш кверцетин в нашей формуле происходит из растения Софора японика, которое обладает наибольшей природной концентрацией кверцетина. Quercetin mà được dùng trong sản phẩm LV là quercetin có nguồn gốc thực vật từ quả Sophora japonica. Sophora japonica. Le lycopène est lui aussi d'origine végétale.
Ликопин также rастительного происхождения. Và lycopene cũng là có nguồn gốc thực vật. Le lycopène fait partie de la famille des caroténoïdes. Il a donc de fortes propriétés antioxydantes. Ликопин входит в семейство каротиноидов и таким образом обладает высокими антиоксидантными свойствами. Lycopene là một hợp chất tự nhiên góp phần tạo nên màu đỏ của thực phẩm và rau quả, và việc này giúp giống như tất cả các carotene khác, lycopene có đặc tính chống oxy hóa. Et enfin le SOD. И что касается супероксид дисмутаза, Nếu chúng ta nói về superoxide dismutase, c'est une enzyme qui provient d'une variété unique de melons français de très haute qualité. это энзим, полученный из уникальной разновидности французской дыни. Chất này là một loại enzyme được cung cấp tự nhiên từ một loại dưa độc đáo độc nhất của Pháp và có chất lượng cao, rất cao để bảo vệ bổ sung. Le SOD est l'antioxydant le plus puissant sur le marché. И супероксид дисмутаза на сегодняшний день является самым мощным антиоксидантом, которые существуют вообще на rынке. Và superoxide dismutase là một trong những chất chống oxy hóa mạnh nhất trong số tất cả các giải pháp hiện tại trên thị trường. Parlons maintenant des antioxydants provenant de procédés de fermentation. Сейчас перейдем к антиоксидантам, которые мы получаем в процессе ферментации. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang phần chất chống oxy hóa mà được lấy từ các loại men. Le premier est le transresveratrol. Первый из них трансресвератрол. Chất số đầu tiên là resveratrol. Plus de 12 000 publications scientifiques et plus de 200 essais cliniques vantent les mérites du resveratrol. Более 12 тысяч научных публикаций и более 200 клинических испытаний прославляют качество ресвератрола. Có hơn 12.000 bài báo khoa học và hơn 200 thử nghiệm lâm sàng đã đưa sản phẩm này đến làm cho sản phẩm này có tiếng và một sản phẩm rất là phổ biến. Le resveratrol contribue à un mode de vie sain. Ресвератрол – это неотъемлемая часть здорового образа жизни. Resveratrol là một phần không thể thiếu trong cuộc sống lành mạnh của con người. Notre matière première est pure à 98% et est produite via un procédé innovant de fermentation. Наш ресвератрол является особо чистым на 98% и производится с использованием инновационного процесса дрожжевого брожения. Resveratrol của chúng tôi là 98% nguyên chất và được chế biến sạch sẽ nhất và được sản xuất bằng quy trình lên men đời mới nhất. Concernant la coenzyme Q10. Что касается коэнзима Q10. Còn khi nói về coenzyme Q10, elle agit comme une défense naturelle contre le vieillissement et l'oxydation de notre corps. Коэнзим Q10 действует как натуральная, естественная защита против старения и окисления нашего tела. Coenzyme Q10 hoạt động như một sự bảo vệ tự nhiên chống lại sự lão hóa và oxy hóa trong cơ thể của chúng ta. Elle fait partie de la famille des antioxydants endogènes. Коэнзим входит в состав эндогенных антиоксидантов. Coenzyme là một phần của chất giống như các chất trước thì nó là một chất oxy hóa nội sinh. Cela signifie qu'elle est naturellement produite par les cellules de notre corps. Эндогенный означает, что он естественным образом производится нашим организмом. Chất chống oxy hóa nội sinh có nghĩa là nó được sản xuất tự nhiên bởi các tế bào của cơ thể của chúng ta. De ce fait, la coenzyme Q10 est particulièrement bien absorbée par l'organisme. И таким образом коэнзим Q10 очень хорошо усваивается организмом. Vì vậy
khi enzyme Q10 được hấp thụ bởi cơ thể chúng ta rất tốt. Enfin, concernant le L-glutathion, И напоследок глутатион. Và thành phần cuối là glutathione. le L-glutathion est impliqué dans notre système de défense contre les radicaux libres. Глутатион точно так же входит в нашу естественную защиту организма против свободных радикалов. Và glutathione cũng là một thành phần thiết yếu và là tự nhiên và góp phần vào sự bảo vệ cơ thể chúng ta khỏi oxy hóa. Et pour finir, quelques mots sur le zinc et le sélénium. И напоследок несколько слов о цинке и селене. Và phần cuối chúng ta sẽ nói một chút về kẽm và selen. Alors, le zinc et le sélénium contribuent au fonctionnement normal du système immunitaire. Цинк и селен способствуют нормальному функционированию иммунной системы. Kẽm và selen góp phần vào hoạt động bình thường của hệ miễn dịch của chúng ta. Ils protègent également les cellules contre le stress oxydatif. Они также способствуют защите клеток от окислительного стресса. Và họ cũng góp phần vào bảo vệ tế bào khỏi stress oxy hóa. Alors, pour conclure, LV, c'est la parfaite combinaison d'antioxydants provenant de diverses origines. Давайте подведем резюме. Chúng ta hãy bây giờ tổng kết. ЛВ – это идеальная комбинация антиоксидантов различного происхождения. LV là sự kết hợp hoàn hảo của các chất chống oxy hóa đến từ tự nhiên, từ nhiều nguồn gốc khác nhau. LV soutiendra l'organisme contre l'excès de radicaux libres et par conséquent, il réduira les dommages causés par les molécules instables. Он избавит организм от избытка свободных радикалов и, следовательно, уменьшит повреждения, вызванные этими нестабильными молекулами. Nó hỗ trợ cơ thể chống lại các sự dư thừa của các gốc tự do và vì vậy sẽ giảm thiệt hại gây ra khi có những phân tử không ổn định.